quân đội. Tây Nguyên xa vời, gió các bạn thân mến, nghệ sĩ Thùy Linh họ Lương, sinh ra và lớn lên trên quê lúa Vũ Thư, Thái Bình, cái nôi của những làn điệu chèo đằm thắm. Con người nơi đây yêu chèo đến cháy bỏng, như yêu chính những bông lúa thiết tha của quê nhà. Chính vì vậy, cô bé Thùy Linh đã yêu chèo từ khi còn rất nhỏ. Khi còn học cấp 1, cấp 2, Thùy Linh đã hát được khá nhiều điệu chèo cổ và luôn là hạt nhân văn nghệ của trường, của lớp. Tình yêu ấy cũng lớn dần theo năm tháng. Năm 17 tuổi, khi còn đang học lớp 11, Thùy Linh đã quyết định thi và học trung cấp văn hóa nghệ thuật tỉnh Thái Bình. Vừa học nghề, vừa học văn hóa, vất vả là thế. Chưa kể, vào học rồi mới thấy hết cái khó của chèo. Không chỉ đơn thuần là mấy câu hát đơn giản vẫn hát một cách bản năng, thuở nhỏ, mà còn cả một hệ thống vai mẫu và các làn điệu khó nữa. Nhưng bằng tình yêu chèo một cách nghiêm túc, sự cố gắng và sự thông minh, nhanh nhạy, Thùy Linh đã vượt lên tất cả. Không chỉ diễn tốt, Thùy Linh còn có một giọng hát chèo đằm thắm, truyền cảm. Ngay trong trường, Thùy Linh đã thể hiện một năng khiếu thiên bẩm và khẳng định tình yêu dành cho chèo của mình là đúng đắn. Các huy chương vàng, bạc tại các kỳ liên hoan sân khấu chèo các trường nghệ thuật chuyên nghiệp toàn quốc và huy chương bạc cuộc thi giọng hát trẻ khu vực Đồng bằng Bắc Bộ năm 2001 là minh chứng rõ nhất. Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn cùng nghe nghệ sĩ Thùy Linh trình bày bài hát chèo Dỗ Đồng Đội, soạn giả Quốc Anh viết lời theo điệu Du Xuân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.